Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Trời bắt đầu trở lạnh rồi thì mình thích ăn những cái món nóng nè. Hôm nay Diễm sẽ chia sẻ một công thức bò kho nhưng mà của người Hồng Kông rất là ngon luôn. Thịt bò được sơ chế đúng như vậy, khi mà mình nấu xong vừa mềm và rất là thơm. Cái nước thì sệt sệt nè, mình có thể ăn chung với cơm, ăn chung với phở xào hoặc là mì xào đều ngon. Công thức này là công thức kinh doanh của nhà hàng luôn đó. Cách làm như thế nào thì bây giờ mình cùng vào bếp làm món bò kho Hồng Kông với Diễm nha. Ở đây Diễm có 1,5 kg xương bò. Xương bò này thì nếu mà ở Na Uy đó, mình mua ở trong mini, cái này là thịt tươi luôn, bán thành hộp như vậy. Tên tiếng Na Uy của nó là bì bring nha. Đó là cái chữ này. Diễm thích cái xương bò này tại vì nó không có bị khô khi mà mình nấu, nó có những cái phần mỡ xen kẽ. Nếu nấu đúng chuẩn công thức của người Hồng Kông thì mình sẽ dùng thịt nạm nha. Thịt nạm bên Diễm thì Diễm lại thấy không ngon lắm. Thịt nạm thì mình cần 1 kg ha, còn nếu mà xương bò này thì mình cần 1,5 kg, tại vì nó có kèm thêm cái phần xương đó. Mình cũng có thể nấu bắp bò cũng ngon luôn. Xương bò này bây giờ mình sẽ cho vào trong cái nồi nha, và mình cho nước vào. Lượng nước thì tùy, làm sao cho nó ngập cái miếng thịt là được, từ 1,5 cho tới 2 lít nước. Bắt nồi thịt lên bếp mình để cái lửa lớn và mình nấu cho cái nồi thịt này nó sôi lên. Cách luộc thịt như vậy làm cho cái miếng thịt nó sạch nè, nó không có bị hôi, những cái chất xơ trong thịt nó được ra hết. Vì vậy khi mà mình nấu cái thịt nó rất là thơm. Mình đợi cho nước sôi thì mình nêm vào 1 muỗng cà phê muối. Muối vào sẽ giúp đẩy những chất xơ trong thịt ra. Rồi mình hớt bọt nha. Sau khi hớt bọt xong thì mình giữ cái lửa làm sao cho nó sôi nhẹ, và mình sẽ luộc cho cái miếng thịt này nó chín. Thời gian thì từ 30 cho tới 45 phút ha. Diễm có 2 miếng thịt thì cái miếng thịt nhỏ đó Diễm luộc 30 phút thì Diễm đã thấy chín rồi. Mình xiên thử vào trong miếng thịt, thấy cái nước hồng nó không còn chảy ra là thịt đã chín. Còn cái miếng thịt lớn thì Diễm để Diễm luộc thêm 45 phút thì nó mới chín. Trong thời gian này thì mình đi chuẩn bị những nguyên liệu khác. Nấu cái món bò kho này thì mình cần gừng hơi nhiều chút nha, 100 g. Và gừng mình gọt vỏ, mình rửa sạch, sau đó mình sẽ cắt thành từng lát hoặc là mình đập dập cũng được. Tiếp theo mình có 2 cái nhánh hành lá. Bây giờ mình cắt cái phần đầu trắng ra để mình mang mình xào với thịt. Còn cái phần hành xanh này thì mình sẽ để chút nữa mình xào với rau cải sau. Đầu trắng của hành 2 cái này thì mình sẽ cắt nhỏ như vậy nha. Cắt xong mình để sang một bên. Còn phần hành xanh thì mình sẽ cắt ra thành từng đoạn, có khoảng hơn 2 cái lóng tay là được. Thịt bò sau khi mình vớt ra và mình để nguội rồi thì bây giờ mình cắt thành từng miếng vừa ăn nha. Mỗi miếng thịt nó có cái kích thước khoảng 2 cái lóng tay là được. Nếu mà mình không thích ăn mỡ nhiều thì mình bỏ bớt mỡ đi ha. Nhưng mà có mỡ khi mà mình nấu nó sẽ thơm hơn. Đó, cái chỗ xương này thì Diễm lấy ra, Diễm bỏ cái xương. Diễm thích ăn nhất chỗ này nè, tại vì nó không có bị khô và cái gân nó giòn giòn rất là ngon. Bắt một cái nồi lên bếp nha, mình cho vào đây 1 muỗng canh dầu ăn. Rồi mình lấy cái phần hành gừng hồi nãy mình đã cắt nhỏ đó, mình cho vào luôn. Mình để lửa trung bình và bây giờ mình sẽ chiên hay là mình xào cho cái hành gừng này nó thiệt là thơm và nó vàng luôn. Như vậy thì lúc mà mình cho thịt bò vào nó mới thơm nha. Hành và gừng nó sẽ vàng như vậy. Rồi mình lấy thịt hồi nãy mình đã cắt nhỏ đó, mình cho vào. Mình thêm vào đây 1/2 muỗng canh rượu trắng hoặc là rượu Thiệu Hưng nha. Như vậy sẽ làm cho cái mùi của bò kho rất là thơm. Diễm không có thì Diễm dùng rượu trắng thôi. Mình giữ lửa trung bình và mình xào cho thịt bò nó thơm, nó thấm cái mùi gừng á. Thời gian thì khoảng chừng 1 cho tới 2 phút. Khi mà mình thấy cái mùi thịt và mùi gừng thiệt là thơm thì mình nêm vào 1 muỗng canh tương trụ hàu. Tương trụ hàu thì Diễm dùng hiệu của Ly Kum Ki nha. Món bò kho này thì cần có cái tương này thì nó mới lên cái mùi được. Rồi mình cho thêm vào 1 muỗng canh dầu hào. Dầu hào thì Diễm cũng dùng hiệu Ly Kum Ki. Rồi mình cũng giữ lửa trung bình và bây giờ mình xào thịt cho nó thấm hai cái loại tương này. Lúc này mình sẽ thấy mùi rất là thơm luôn. Khi mà mình thấy thịt nó đã thơm thiệt thơm rồi thì mình mới cho nước. Lượng nước là 1 lít ha. Hoặc là mình cho làm sao cho nước nó xăm xắp, nó hơn mặt thịt chút là được.
Rồi mình dùng cái cây trộn á, mình đẩy bên dưới tránh cho thịt nó bị giống như lửa nóng thì nó sẽ bị dính, nó cháy đó. Rồi mình cho vào 2 cái nhánh quế nha. Quế thì mình tách ra mình rửa cho sạch. 3 cái hoa hồi. Mình nêm vào 1 muỗng cà phê muối. Đo lường bằng gram á, thì Diễm ghi ở phần miêu tả video. 1 muỗng canh đường phèn. 2 muỗng cà phê bột nêm gà. Còn nếu mà mình không ăn bột nêm gà hay là bột ngọt thì mình không cần cho. Nhưng mà mình phải tăng lượng muối và đường lên. 1/2 muỗng canh nước tương. Nước tương Diễm cũng dùng nước tương của Ly Kum Ki ha. Mình trộn đều lên tí xíu. Rồi mình đợi nước sôi đó. Khi mà nước sôi nó có bọt á, thì mình hớt bọt cho sạch nha. Sau khi hớt bọt xong rồi thì mình đậy nắp lại và mình hầm cái thịt này trong khoảng thời gian là 30 phút. Mình để cái lửa nhỏ ha. Mình hầm làm sao mình thấy cái nước nó sôi nhẹ như vậy. Trong thời gian này á, thì Diễm đi chuẩn bị củ cải trắng. Diễm có một cái củ cải này thì nếu mà chưa gọt vỏ thì nó khoảng hơn 300 g á. Bây giờ mình gọt vỏ ra. Cái công thức này thì mình cần 300 g củ cải, vì vậy nếu mà mình không có cân á, thì mình cứ canh một củ như vậy. Mình gọt vỏ, mình rửa cho sạch ha. Rồi bây giờ mình cắt củ cải ra thành từng cái miếng nhỏ. Cái miếng củ cải á, mình cắt làm sao cho nó bằng với lại cái miếng thịt là được. Cũng khoảng cỡ 2 lóng tay á. Mình cho củ cải vào trong một cái nồi. Rồi mình cho nước vào. Lượng nước á, thì tùy ha, miễn sao nó ngập cái củ cải là được. Rồi mình mang cái nồi củ cải này lên bếp và mình luộc nha. Mình cứ để cái lửa lớn. Khi mà nước bắt đầu sôi á, thì mình mới hạ xuống cái lửa trung bình. Hoặc mình giữ cho nước nó sôi nhẹ. Và mình sẽ luộc củ cải trong khoảng thời gian là 10 phút. Củ cải nó có cái mùi hăng và cái vị hơi nhẫn. Vì vậy á, mình sẽ luộc trước như vậy. Giúp cho khi mà mình cho vào trong cái bò kho nó sẽ ngon hơn. Nó không có bị làm giảm đi cái mùi thơm của bò kho. Đó, sau 10 phút thì mình thấy nó trong như vậy là được ha. Mình vớt ra và mình để ráo. Nồi thịt Diễm đã nấu được 30 phút rồi. Bây giờ mình mở ra và mình vớt bỏ quế và hồi, 2 cái nhánh quế và 3 cái hoa hồi. Quế và hồi nếu mà mình nấu lâu á, cái mùi nó hết thơm, đồng thời nó cũng dễ làm cho cái nước nó bị đắng. Một trong những nguyên liệu tạo nên cái mùi thơm rất là đặc trưng cho món bò kho Hồng Kông này chính là cái jimmy sa tế. Mình cần 1 muỗng cà phê. Nếu mà mình không có thì mình bỏ qua ha, nhưng mà mình có thì sẽ làm cho cái mùi nó rất là thơm. Diễm cho 1 muỗng cà phê jimmy sa tế này vào chung với nồi bò kho. Và mình cho thêm vào 1/2 muỗng canh tương trụ hàu nha. Và để tạo cái màu á, thì mình có thêm 1/2 muỗng canh hắc xì dầu. Mình trộn đều lên. Rồi bây giờ mình tiếp tục mình đậy nắp lại và mình hầm cho thịt nó mềm. Thời gian á, thì khoảng từ 45 cho tới 60 phút. Sau 45 phút á, thì mình nên ăn thử xem cái độ mềm của thịt á, nó có vừa ý chưa. Tùy á, có người thì thích ăn cái thịt nó dai, trong khi á, lại thích ăn mềm thì mình hầm lâu hơn chút. Đây là thịt mà Diễm đã hầm được 60 phút thêm nè. Tổng cộng thời gian là 1 tiếng rưỡi. Đó, mình xiên vào mình thấy mềm hoặc là mình ăn thử cũng được. Thịt mềm vừa ý rồi thì mình cho củ cải trắng vào. Và lúc này mình sẽ tăng cái lửa lên, làm sao cho nước nó sôi để nó cạn bớt. Đó, mình trộn cho đều ha. Diễm để bếp Diễm có 9 số thì Diễm để số 7 đó. Đó, để nó sôi như vậy nè. Trong khoảng thời gian là 15 phút hoặc là mình thấy nước nó cạn còn xăm xắp mặt thịt là được. Đó, Diễm thấy nước nó cạn như vậy thì Diễm thấy rất là ngon. Như vậy chút nữa mình sẽ cho thêm bột vào thì nước nó vừa sệt luôn. Mình cũng đừng có hầm cho nó cạn quá thì thiếu nước ăn không có ngon. Nhắc khỏi bếp, vậy là mình đã nấu xong bò kho. Đối với nhà hàng thì nấu số lượng lớn, nấu xong thì cứ cất vào trong tủ đông đá. Khi nào có khách thì sẽ lấy ra rồi xào rau cho vào cùng. Còn nếu mà mình nấu cho gia đình mình có thể nấu từ đêm hôm trước, hôm sau mình xào rau mình cho. Hoặc là mình nấu xong như vậy, mình xào rau mình ăn liền cũng được luôn. Rau cải cho vào trong cái bò kho này thì Diễm có những cái loại này. Đầu tiên là cà rốt. Cà rốt thì mình cần 1 củ ha, nếu mà không có cân. Còn nếu cân thì Diễm cần cái này được khoảng 50 g. Mình sẽ gọt vỏ và mình cắt thành từng lát như vậy. Gừng mình cũng gọt vỏ và mình cắt lát, mình cần 10 g. Nấm hương thì mình cần 5 cái.
Nấm hương khô thì mình ngâm nước cho nó mềm nha. Sau đó mình sẽ cắt ra làm đôi. Mình cũng có thể sử dụng nấm hương tươi. Nấm hương khô này mình ngâm thì Diễm thấy ít nhất 3 tiếng thì nó mới mềm. Và đây là hành hồi nãy mà mình đã cắt sẵn đó, Diễm cân được 30 gram. Để tạo độ sệt cho cái nước thì mình có 1 muỗng canh tinh bột bắp hoặc là bột năng cũng được. Rồi mình cho vào 2 muỗng canh nước. Mình khuấy cho đều ha. Mình để ở đây, để sẵn để khi mà mình nấu thì mình cho vào liền. Để sang một bên, bây giờ mình bắt một cái nồi to hoặc là một cái chảo ha, và mình đi xào rau. Cái rau xào này gọi là đầu xào. Mới đầu Diễm nghe thì Diễm tưởng đồ xào, nhưng mà anh Hùng giải thích cho Diễm là đầu xào, tức là cái rau cải mình xào đầu tiên á. Mình cho vào 1/2 muỗng canh dầu ăn nha. Rồi mình cho cà rốt và gừng vào trước. Mình bật lửa trung bình và bây giờ mình xào cho mùi gừng nó thơm lên. Đó, khi mà mình thấy gừng thơm rồi thì mình mới lấy cái nấm hương đó mình cho vào. Cho nấm hương vào thì mình cũng đảo đều ha. Lúc mà mình xào gừng với cà rốt thì khoảng chừng 1 cho tới 2 phút à. Nấm hương thì mình cũng giữ lửa trung bình và mình đảo khoảng 1 phút. Thì mình cho thêm vào 1/2 muỗng cà phê cái Jimmy sa tế nha. Mình đảo đều, tránh cho nó bị cháy đó. Rồi mình nêm thêm tiếp vào 1 muỗng cà phê tương trụ hàu. Rồi mình cũng đảo sơ nha. Sau khi đảo sơ khoảng chừng 10 giây thì mình cho thêm vào 1 muỗng cà phê dầu hào. Mình nêm thêm như vậy để cho cái mùi của bò kho nó thơm hơn. Đảo đều khoảng 10 giây thì mình lấy hành lá cắt khúc đó mình cho vào. Vậy là cái phần rau cải này là mình xào xong, nó xào rất là nhanh. Mình cũng đảo đều khoảng 10 giây nha. Lúc này mình thấy rất là thơm luôn. Mình múc bò kho mình cho vào trong chảo. Mình giữ cái lửa lớn cho cái nước bò kho này nó sôi lên nha. Đảo đều và mình đợi cho nước nó sôi lên thì mình lấy cái hỗn hợp tinh bột bắp hồi nãy mình khuấy sẵn đó mình cho vào. Diễm nấu thì Diễm cho hết cái lượng tinh bột bắp này vào luôn. Còn nếu mà mình nấu thử thì mình nên cho từ từ, tránh cho cái nước nó bị sệt quá thì không có ngon nha. Cái nước này thì nó chỉ vừa sệt thôi. Lúc mà mình nấu sôi mình sẽ nghe nó sôi lụp bụp như vậy mới chuẩn ha. Nếu mà đặc quá cũng không ngon, mà loãng quá cũng không ngon luôn. Đó, nước như vậy nè. Khi mà mình nếm thì mình thấy cái vị nó vừa ăn, nó không phải quá đậm đà ha. Để Diễm múc thử cái nước cho mình xem. Món này thì mình ăn chung với cơm và phải ăn nóng nha. Thường sẽ múc vào trong cái nồi đất và nấu lên cho sôi rồi mình dọn ra ăn. Hoặc là mình ăn chung với lại phở nè, phở xào hoặc là mì xào rất là ngon luôn. Đó, khi ăn thì múc ra như vậy và để cái nồi đất nó thiệt là nóng thì cái nước nó sôi hấp dẫn lắm. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em nấu được món bò kho Hồng Kông thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.